Bây giờ bạn đang nghe rất nhiều về cách tìm kiếm các siêu tham số tốt. Trước khi kết thúc cuộc thảo luận của chúng ta về tìm kiếm siêu tham số, tôi muốn chia sẻ với bạn một vài mẹo và thủ thuật cuối cùng về cách tổ chức quá trình tìm kiếm siêu tham số của bạn. Học sâu ngày nay được áp dụng cho nhiều lĩnh vực ứng dụng khác nhau, và trực giác về cài đặt siêu tham số từ một lĩnh vực ứng dụng có thể hoặc không thể chuyển sang một lĩnh vực khác. Có rất nhiều sự thụ phấn chéo giữa các lĩnh vực ứng dụng khác nhau. Ví dụ, tôi đã thấy những ý tưởng được phát triển trong cộng đồng thị giác máy tính, chẳng hạn như ConfNet hoặc ResNet, mà chúng ta sẽ nói đến trong một khóa học sau, được áp dụng thành công cho giọng nói. Và tôi đã thấy những ý tưởng đầu tiên được phát triển trong giọng nói được áp dụng thành công trong NLP và vân vân. Vì vậy, một sự phát triển tốt đẹp trong học sâu là những người từ các lĩnh vực ứng dụng khác nhau ngày càng đọc các bài báo nghiên cứu từ các lĩnh vực ứng dụng khác để tìm kiếm nguồn cảm hứng cho sự thụ phấn chéo. Tuy nhiên, về cài đặt của bạn cho các siêu tham số, tôi thấy rằng trực giác sẽ cũ đi. Vì vậy, ngay cả khi bạn chỉ làm việc trên một vấn đề, chẳng hạn như hậu cần, bạn có thể đã tìm thấy một cài đặt tốt cho các siêu tham số và tiếp tục phát triển thuật toán của mình. Hoặc có thể thấy dữ liệu của bạn dần thay đổi trong suốt vài tháng, hoặc có thể chỉ nâng cấp máy chủ trong trung tâm dữ liệu của bạn. Và do những thay đổi đó, cài đặt tốt nhất của các siêu tham số của bạn có thể bị cũ. Vì vậy, tôi khuyên bạn nên kiểm tra lại hoặc đánh giá lại các siêu tham số của mình ít nhất một lần mỗi vài tháng để đảm bảo rằng bạn vẫn hài lòng với các giá trị bạn có. Cuối cùng, về cách mọi người tìm kiếm siêu tham số, tôi thấy có lẽ hai trường phái tư tưởng chính, hoặc có lẽ hai cách chính khác nhau mà mọi người thực hiện. Một cách là nếu bạn trông trẻ một mô hình, và thông thường bạn làm điều này nếu bạn có một tập dữ liệu lớn, nhưng không có nhiều tài nguyên tính toán, không có nhiều CPU và DPU. Vì vậy, về cơ bản bạn chỉ có thể đủ khả năng đào tạo một mô hình hoặc một số lượng rất nhỏ mô hình tại một thời điểm. Trong trường hợp đó, bạn có thể dần dần trông trẻ mô hình đó ngay cả khi nó đang đào tạo. Ví dụ, vào ngày không, bạn có thể khởi tạo các tham số của mình một cách ngẫu nhiên và sau đó bắt đầu đào tạo. Và bạn dần dần xem đường cong học tập của mình, có thể là hàm chi phí ghi hoặc lỗi tập hợp độ sâu của bạn, hoặc một cái gì đó khác giảm dần trong ngày đầu tiên. Sau đó, vào cuối ngày thứ một, bạn có thể nói, chà, có vẻ như nó đang học khá tốt. Tôi sẽ thử tăng tốc độ học tập một chút và xem nó hoạt động như thế nào. Và sau đó có thể nó hoạt động tốt hơn. Và đó là hiệu suất ngày thứ hai của bạn. Và sau 2 ngày, bạn nói, ok, nó vẫn hoạt động khá tốt. Có lẽ tôi sẽ thêm một chút vào thuật ngữ động lượng hoặc giảm tốc độ học tập một chút bây giờ. Và sau đó bạn đang ở ngày thứ ba. Và mỗi ngày bạn xem xét nó. Và bạn biết đấy, cố gắng điều chỉnh lên xuống các tham số của bạn. Và có thể vào một ngày bạn thấy tốc độ học tập của mình quá lớn. Vì vậy bạn có thể quay lại mô hình của ngày hôm trước, và vân vân. Nhưng bạn đang trông trẻ mô hình từng ngày một ngay cả khi đang đào tạo trong nhiều ngày hoặc trong suốt vài tuần khác nhau. Vì vậy, đó là một cách tiếp cận. Và những người trông trẻ một mô hình đang theo dõi hiệu suất của bạn, và bạn biết đấy, kiên nhẫn điều chỉnh tốc độ học tập lên hoặc xuống. Đó thường là những gì xảy ra nếu bạn không có đủ khả năng tính toán để đào tạo nhiều mô hình cùng một lúc. Cách tiếp cận khác sẽ là nếu bạn đào tạo nhiều mô hình song song. Vì vậy, bạn có thể có một số cài đặt siêu tham số và chỉ để nó tự chạy trong một ngày hoặc thậm chí trong nhiều ngày, và sau đó nhận được một số đường cong học tập như thế. Và đây có thể là một biểu đồ của hàm chi phí ghi, hoặc chi phí lỗi huấn luyện của bạn, hoặc chi phí lỗi thâm hụt của bạn, nhưng một số liệu mà bạn đang theo dõi. Và sau đó, đồng thời, bạn có thể bắt đầu một mô hình khác với một cài đặt siêu tham số khác. Và vì vậy, mô hình thứ hai của bạn có thể tạo ra một đường cong học tập khác, có thể là một đường cong trông như thế, và có vẻ như đường cong đó tốt hơn. Và đồng thời, bạn có thể đào tạo một mô hình thứ ba, có thể tạo ra một đường cong học tập trông như thế, và một mô hình khác có thể phân kỳ, vì vậy nó trông như thế, và vân vân. Nhưng bạn có thể đào tạo nhiều mô hình khác nhau song song, trong đó các đường màu cam này là các mô hình khác nhau, phải không? Và bằng cách này, bạn có thể thử rất nhiều cài đặt siêu tham số khác nhau, và sau đó có thể nhanh chóng chọn ra cái tốt nhất. Có vẻ như trong ví dụ này, nó là, có lẽ, làm nản lòng điều tốt nhất của họ. Vì vậy, để tạo sự tương đồng, tôi sẽ gọi cách tiếp cận bên trái, cách tiếp cận gấu trúc. Bạn biết đấy, khi gấu trúc có con, chúng có rất ít con, thường là một con một lần. Và sau đó chúng thực sự nỗ lực rất nhiều để đảm bảo rằng gấu trúc con sống sót. Vì vậy, đó thực sự là trông trẻ, bạn biết đấy, một mô hình hoặc một gấu trúc con. Trong khi cách tiếp cận bên phải giống như những gì cá làm.
Tôi sẽ gọi đây là chiến lược trứng cá muối. Có một số loài cá đẻ hơn 100 triệu trứng trong một mùa giao phối. Nhưng các cá sinh sản là chúng đẻ rất nhiều trứng và không chú ý quá nhiều đến bất kỳ một quả trứng nào. Nhưng bạn biết đấy, chỉ cần thấy rằng hy vọng một trong số chúng hoặc có thể một loạt trong số chúng sẽ hoạt động tốt. Vì vậy, tôi đoán đây thực sự là sự khác biệt giữa cách động vật có vú sinh sản so với cách cá và nhiều loài bò sát sinh sản. Nhưng tôi sẽ gọi nó là cách tiếp cận gấu trúc so với cách tiếp cận trứng cá muối vì điều đó thú vị và đáng nhớ hơn. Vì vậy, cách chọn giữa hai cách tiếp cận này thực sự là một hàm của số lượng tài nguyên tính toán mà bạn có. Nếu bạn có đủ máy tính để đào tạo nhiều mô hình song song, thì bằng mọi cách hãy áp dụng cách tiếp cận trứng cá muối và thử nhiều siêu tham số khác nhau và xem cái nào hiệu quả. Nhưng trong một số lĩnh vực ứng dụng, tôi thấy điều này trong một số cài đặt quảng cáo trực tuyến cũng như trong một số ứng dụng thị giác máy tính, nơi có quá nhiều dữ liệu và các mô hình bạn muốn đào tạo quá lớn nên rất khó để đào tạo nhiều mô hình cùng một lúc. Tất nhiên là phụ thuộc vào ứng dụng. Nhưng tôi đã thấy những cộng đồng đó sử dụng cách tiếp cận gấu trúc nhiều hơn một chút, nơi bạn đang trông nom một mô hình duy nhất và điều chỉnh các tham số lên xuống và cố gắng làm cho mô hình này hoạt động. Mặc dù, tất nhiên, cách tiếp cận gấu trúc khác đã huấn luyện một mô hình và sau đó thấy nó hoạt động hoặc không hoạt động, có thể trong tuần thứ 2 hoặc tuần thứ 3, có thể bạn thực sự khởi tạo một mô hình khác và sau đó trông nom mô hình đó, giống như ngay cả gấu trúc, tôi đoán, có thể có nhiều con trong suốt cuộc đời của chúng, ngay cả khi chúng chỉ có một hoặc một số lượng rất nhỏ con tại bất kỳ thời điểm nào. Vì vậy, hy vọng rằng điều này sẽ cho bạn một ý tưởng tốt về cách thực hiện quá trình tìm kiếm siêu tham số. Bây giờ hóa ra có một kỹ thuật khác có thể làm cho mạng neuron của bạn mạnh mẽ hơn nhiều đối với việc lựa chọn siêu tham số.